Hello class. Today we learn about Unit 5, Leisure Time, Lesson 1, Weather. Let's open your book, page 54. Listen and point. Repeat. Cloudy. Snowy. Stormy. Windy. 2. Listen and read. Tick. What's the weather like today, Tom? It's cold and snowy. Look, Mom and Dad are making a snowman in the playground. That's interesting. Let's go out. Trong Lesson 1, chúng ta có một số từ mới như sau. Cloudy, nhiều mây hoặc là có mây. Snowy, có tuyết. Stormy, có bão. Windy, có gió. Ở bài số 2, chúng ta có cấu trúc câu What's the weather like? Thời tiết như thế nào? Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang bài số 3. Look and say, nhìn tranh và nói. Number 1. What's the weather like? It's snowy. Number 2. What's the weather like? It's cloudy. Number 3. What's the weather like? It's windy. Number 4. What's the weather like? It's stormy. 4. Listen and repeat. 1. What's the weather like today? It's windy. 2. What's the weather like in winter? It's cold and snowy. Ở bài này chúng ta có cấu trúc câu mới. What's the weather like? Thời tiết như thế nào? Và chúng ta muốn hỏi về thời gian nào thì chúng ta thêm thời gian vào đằng sau. Ví dụ, thời tiết ngày hôm nay như thế nào thì chúng ta sẽ hỏi là What's the weather like today? Thời tiết ngày mai thì như thế nào? What's the weather like tomorrow? Ở bài tập số 5, bức tranh đầu tiên, thời tiết thì như thế nào vào mùa hè? Trời thì nóng và có nắng. What's the weather like in summer? It's hot and sunny. Bức tranh số 2, thời tiết tuần này thì như thế nào? Trời có mưa và có bão. What's the weather like this week? It's rainy and stormy. Bức tranh số 3, thời tiết vào mùa thu thì như thế nào? Trời thì mát mẻ và có nhiều mây. What's the weather like in autumn? It's cool and cloudy. Bức tranh số 4, thời tiết ngày hôm nay thì như thế nào vậy? Trời lạnh và có gió. What's the weather like today? It's cold and windy.